Avatar, Frontier of Pandora nên nhấn mạnh vào cơ chế RPG. Việc phân loại trò chơi điện tử đã từng rất dễ dàng trong quá khứ. Khi ngành công nghiệp trò chơi còn ở những năm đầu, phần lớn các tựa game có thể dễ dàng được sắp xếp thành các thể loại cụ thể, chẳng hạn như trò chơi thể thao, trò chơi platformer, trò chơi hành động, trò chơi phiêu lưu văn bản hoặc game nhập vai. Nhưng khi trò chơi tiếp tục phát triển và trở nên phức tạp hơn, ranh giới giữa các thể loại bắt đầu mờ đi. Ngày nay chúng ta thường thấy một trò chơi thể thao có yếu tố hành động hoặc một trò chơi phiêu lưu hành động với cơ chế RPG. Và Avatar, Frontier of Pandora chắc chắn thuộc về thể loại thứ hai vừa được nhắc đến. Được công bố từ năm 2021, Avatar, Frontier of Pandora cuối cùng đã tung ra đoạn trailer giới thiệu trò chơi vào tháng 6 và sự đón nhận của giới game thủ đối với nó có một chút hỗn tạp. Một mặt, nhiều người hâm mộ cho rằng Avatar, Frontier of Pandora trông giống như một bản chuyển thể trung thực từ nguyên tác và là một bản mở rộng tuyệt vời cho vũ trụ khoa học viễn tưởng của James Cameron. Mặt khác, một số người nhận thấy lối chơi của Frontier of Pandora hơi thiếu độc đáo và dường như nó có khá nhiều điểm tương đồng với loạt game Far Cry. Nhưng Avatar, Frontier of Pandora không phải là bản sao hoàn chỉnh của Far Cry, và các yếu tố RPG của nó có thể là thứ khiến nó khác biệt với loạt game thế giới mở của Ubisoft. Dựa trên một đoạn trailer giới thiệu trò chơi được phát hành cho đến nay, có vẻ như Ubisoft có thể sẽ áp dụng rất nhiều cơ chế của loạt game Far Cry vào Avatar, Frontier of Pandora. Đoạn trailer giới thiệu cho thấy nhân vật người chơi xông vào tiền đồn của kẻ thù, bắn hạ lính RDA bằng súng trường tấn công, súng ngắn và cung tên, tất cả đều trông giống với một nhiệm vụ Far Cry thông thường chỉ là có giao diện SCIFI mới. Sau này trong trailer của Frontier of Pandora, người chơi có thể thấy một số cơ chế RPG nhẹ nhàng, một lần nữa trông như thể chúng được lấy ra từ Far Cry. Đoạn trailer giới thiệu trò chơi đầu tiên của Avatar, Frontier of Pandora cho thấy người chơi đang thu hoạch thực vật, đưa chúng về một NPC cụ thể và sử dụng nguyên liệu để chế tạo các trang bị mới. Frontier of Pandora rõ ràng cũng sẽ có cây kỹ năng, giúp người chơi có những khả năng mới. Các yếu tố RPG này hiện đã trở thành tiêu chuẩn khá nhiều trong toàn bộ bối cảnh trò chơi phiêu lưu hành động AAA, nhưng nếu Frontier of Pandora nhấn mạnh hơn vào cơ chế này, thì nó có thể dễ dàng làm lung lay các so sánh về Far Cry của nó. Avatar, Frontier of Pandora nên sử dụng cơ chế RPG hiện tại và mở rộng chúng, đồng thời bổ sung thêm một số yếu tố RPG chuyên sâu khác. Thay vì trình bày cây kỹ năng chỉ cung cấp 3 đường phân nhánh bao gồm lén lút, di chuyển và điều khiển thú cưỡi, Avatar, Frontier of Pandora nên cung cấp cho người chơi thêm một số danh mục nâng cấp, có thể làm nổi bật các yếu tố độc đáo hơn của trò chơi như bay hoặc cung và cơ chế mũi tên. Cây kỹ năng này phải đủ lớn để khuyến khích khả năng chơi lại, nhưng nó cũng cần cung cấp các kỹ năng và khả năng đáng giá, bao gồm nhiều kiểu chơi khác nhau. Tương tự, nếu chế tạo trang bị có trong trò chơi thì nó cần phải phức tạp và hấp dẫn. Phong cách thu hoạch hoa để nhuộm trang phục thông thường của Far Cry chắc chắn sẽ phù hợp với Frontier of Pandora, nhưng chỉ điều đó thôi thì sẽ không mang lại điều gì mới mẻ hay thú vị. Quá trình chế tạo của Avatar, Frontier of Pandora cần khuyến khích người chơi ra ngoài săn lùng hoặc thu hoạch tài nguyên một cách hợp lý. Một cách hay để làm điều này là thưởng cho người chơi những vũ khí, trang bị hoặc khả năng được nâng cấp. Về chủ đề thiết bị, Avatar, Frontier of Pandora nên tập trung hoàn toàn vào nó và biến nó thành một phần quan trọng của trải nghiệm. Mặc dù hệ thống trang bị phức tạp thường có thể phá hỏng trò chơi không phù hợp với chúng, nhưng điều đó sẽ hoàn toàn hợp lý đối với một game nhập vai thế giới mở Avatar, khi người Na'vi phải chế tạo những trang bị tốt hơn để chống lại RDA công nghệ tiên tiến.